Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì ngày hôm nay nhân dịp cuối tuần thì mình nhận được một cuộc hẹn đến với buổi giao lưu cũng như gặp gỡ giữa các anh em chú bác trong hội Simpson tại Sài Gòn. Thì mình làm nóng máy xe trước khi đến với điểm hẹn. Các bạn thấy xe mình nổ có ngon không? Thì các bạn mình có tò mò là hội Simpson Sài Gòn lớn mạnh cỡ nào không? Thì mời các bạn hôm nay theo chân mình nhé. Ta bắt đầu thôi, let's go. Đây, ra tới đường lớn rồi nha các bạn. Thì hôm nay là cuối tuần chủ nhật cho nên là đường khá là vắng vẻ, mình chạy rất là thoải mái. Chứ bình thường là giờ này là giờ cao điểm, rất là đông xe nha các bạn. Thường thì nhóm Simpson tại Sài Gòn á là sẽ tập trung giao lưu gặp gỡ nhau tại góc đường nhà cụ Nghi Lê. Đây cũng là một trong những người chơi Simpson lâu năm tại Sài Gòn. Đang đi thấy đường vắng dừng lại nghe tiếng bô cho nó đã các bạn. Tiếp tục cuộc hành trình. Thì bây giờ mình đã đến điểm hẹn rồi nè các bạn. Tới rồi nha các bạn. Bây giờ thấy hai chiếc Simpson bên kia đường rồi đó, nhưng mà không biết là đâu hết trơn rồi. Anh Trình với lại chú là đang ở trong GZ125 kia ăn sáng. Ok thôi, giờ mình chạy lại đó. Ok, xin nhanh đi. Đây, sau khi ăn sáng xong thì chú Nghi với lại anh Trình là vào uống cà phê nè các bạn. Mình thì mình ngồi uống cà phê nãy giờ cũng được 5 phút rồi. Đó, hai người vào đó, chú Nghi đó. Anh Trình là chạy từ trên Củ Chi xuống, rồi rất là xa luôn. Ngay cửa. Ôi đẹp nhỉ, một dàn xe Simpson. Mình có 3 cái thôi à? Anh Tuệ tới rồi nè các bạn. Vẫn là chiếc xe S50 tuning màu vàng. Đó, ông anh chịu chơi lắm. Đèn đốm này nọ là mua hàng nhập bên Đức hết á. Ok, thì mình đến mình nghe các chú bác mà người ta lớn tuổi, người ta có nhiều kinh nghiệm, người ta chia sẻ về dòng xe Simpson cũng như là mấy dòng xe hai thị cổ và quyện một hàng luôn. Có chiếc Minker với lại chiếc Boro nè. Boro này là giống như cái xe đạp điện bây giờ các bạn, nhưng mà nhìn chất hơn nhiều. Chiếc Minker thì là nó to. Xe anh Trình nè, xe chú Nghi Lê nè, xe mình, xe anh Tuệ là ở ngoài bìa. Nó có to không? Dạ. Mạng con nó không bị xì nhớ là được rồi. Thì mới có thêm anh Lưu chạy chiếc xe Simpson màu trắng đến các bạn. Thì anh Lưu này là thành viên mới của hội yêu xe Simpson ở Sài Gòn các bạn. Thì anh Lưu này đã chơi xe hai thì lâu rồi, nhưng mà anh ấy chơi chiếc Minh. Ở đây là chú Nghi là đang chia sẻ kinh nghiệm chơi Simpson đến anh Lưu. Tại anh ấy còn thấy nhiều cái nó mới mẻ lắm. Đó, thì lâu lâu anh em cùng cái đam mê gặp gỡ với nhau để chia sẻ những cái kinh nghiệm như thế này là vui rồi các bạn. Rồi thì bữa tiệc nào cũng đến lúc tàn, nhưng mà chủ muốn về mà xe thì vẫn còn lưu luyến, đạp mãi mà không chịu nổ máy các bạn. Ok, thì tiện đường mình sẽ về lại Bình Thạnh. Đây là nơi mà mình đã quay những video đầu tiên trên kênh Simpson Sài Gòn. Thì các bạn thấy đó, anh em Simpson ở Sài Gòn lâu lâu họp mặt với nhau như vậy, mặc dù là thời gian ít ỏi, nhưng anh em vẫn tranh thủ chia sẻ những cái kinh nghiệm bản thân để giúp cho những thành viên của hội cũng như là những thành viên mới là yên tâm và vững cái đam mê của mình. Vậy là vui rồi. Ok các bạn, như vậy là mình cũng vừa hoàn thành chuyến đi họp mặt các anh em cùng đam mê Simpson ở Sài Gòn. Thì là mình cũng vừa mới về lại nhà bà nội mình nè. Đó. Ok, cameraman ở đây. Thì nãy đó mình có nói mình gặp cái sự cố là khúc cuối áo hội, xong ra đạp với cái cần số thẳng của mình á, nó bị tung ren luôn, cho nên là đạp độ tròn do luôn, cho nên mình mới vừa phải thay cái cần số công vô trở lại nè các bạn. Đó, thì nãy cũng rất là cảm ơn anh Huân trong Simpson Sài Gòn. Anh cũng đã hộ tống mình về đến nhà an toàn. Cảm ơn anh rất nhiều. Thì xe mình là chỉ bị như vậy thôi, chứ còn lại là Simpson mà bạn đó, bạn thấy trong video đó các anh em hợp nhau cho đã, rồi cuối cùng ra là cuối cùng cũng đạp lum tới la mới nổ, thì đó mới là vui các bạn. Ok, thì mình cảm ơn các bạn đã đồng hành với mình trong suốt thời gian vừa qua. Thì mình sẽ cố gắng cho ra nhiều video vlog
kiểu như vậy nó sẽ hay hơn, để giúp các bạn có thêm nhiều cái trải nghiệm hay hơn về dòng xe Simpson cổ, cũng như là những người hâm mộ Simpson ở Sài Gòn nói riêng cũng như là Việt Nam nói chung. Ok, chào tạm biệt các bạn nha, bye.